Bạn có biết được rằng khi đập Tam Hiệp tích đầy nước, trái đất đã quay chậm lại? Đúng vậy, mỗi ngày của chúng ta dài thêm 0,06 micro giây. Tại sao ư? Hãy tưởng tượng một người đang trượt băng nghệ thuật. Khi họ xoay vòng, nếu thu tay lại, họ xoay rất nhanh. Nếu giang tay ra, họ xoay chậm lại. Đập Tam Hiệp cũng làm điều tương tự với trái đất. Nó nâng 39 tỷ tấn nước lên cao 175 mét so với mực nước biển. Khối lượng khổng lồ này tập trung ở một chỗ, làm thay đổi sức ì của hành tinh chúng ta. Để giữ được 39 tỷ tấn nước đó, người ta không thể dùng đất đá bình thường. Họ phải đúc một bức tường khổng lồ. Bức tường đó làm bằng bê tông. Vậy, đập Tam Hiệp đã sử dụng bao nhiêu bê tông? Lượng bê tông được dùng là 28 triệu mét khối. 28 triệu mét khối thì nhiều như thế nào? Hãy thử so sánh. Tòa nhà cao nhất thế giới, tháp Khalifa ở Dubai, cao 828 mét, một tòa nhà chọc trời. Để xây tòa nhà này, người ta phải dùng 330.000 khối bê tông. Lấy bê tông của đập Tam Hiệp, bạn xây được gần 85 tòa nhà như vậy. Với đại kim tự tháp Giza ở Ai Cập, nó to như một ngọn núi. Thể tích của nó là 2,6 triệu mét khối. Bê tông của đập Tam Hiệp đủ để đúc gần 11 khối kim tự tháp đặc ruột. Với một chiếc xe bồn chạy trên đường chở được khoảng 7 khối bê tông, thì để chở hết 28 triệu khối, bạn cần 4 triệu chuyến xe. Nếu xếp các xe này nối đuôi nhau, chúng sẽ quấn quanh trái đất. Đó là một ngọn núi nhân tạo, một ngọn núi được con người trộn từ xi măng, cát, đá và nước. Có thể bạn sẽ thắc mắc, xây con đập thôi mà, sao phải tốn nhiều bê tông đến vậy? Câu trả lời nằm ở sông Dương Tử. Đây là con sông rất dài, nước chảy vô cùng hung dữ. Trong quá khứ, những trận lũ lụt trên sông Dương Tử đã cuốn trôi hàng trăm ngàn ngôi nhà. Sức mạnh của nó là không thể cản phá. Để chặn đứng dòng nước này, các kỹ sư phải dùng chiến thuật lấy thịt đè người. Họ thiết kế đập Tam Hiệp theo kiểu đập trọng lực. Đập trọng lực là gì? Rất đơn giản. Nó là một cục bê tông cực kỳ nặng, không cần bám vào vách núi hai bên. Nó tự đứng vững bằng sức nặng của chính mình, dùng trọng lượng khổng lồ để ghì chặt xuống đáy sông. Nước có đẩy mạnh đến đâu, đập cũng không nhúc nhích. Nếu bạn cắt dọc con đập ra, bạn sẽ thấy nó có hình tam giác. Đỉnh đập hẹp, nhưng đáy đập thì cực kỳ rộng. Đáy của đập Tam Hiệp rộng tới 115 mét, to hơn chiều dài của một sân bóng đá. Chiều dài vắt ngang sông của nó là hơn 2,3 km. Một cái đáy rộng như vậy, kéo dài 2,3 km, cao 181 mét. Phép nhân này tạo ra con số 28 triệu mét khối. Bây giờ mới là phần gay cấn nhất. Mua đủ vật liệu là một chuyện, nhưng trộn và đổ số bê tông xuống sông là một bài toán cực kỳ khó, khó bậc nhất trên thế giới. Kẻ thù số 1 của các kỹ sư không phải là dòng nước cuốn mà là nhiệt độ. Khi bạn trộn xi măng với nước, một phản ứng hóa học xảy ra. Phản ứng này tỏa ra rất nhiều nhiệt, người ta gọi đó là nhiệt thủy hóa. Khi bạn xây nhà, cột nhà nhỏ, nhiệt tỏa ra bay mất vào không khí, bạn không thấy nóng. Nhưng ở đập Tam Hiệp, người ta đổ những khối bê tông dày hàng chục mét, lớp vỏ bên ngoài gặp không khí thì nguội đi. Nhưng phần lõi bên trong khối bê tông thì không thoát nhiệt được. Nhiệt độ trong lõi có thể tăng vọt đến 80-90 độ C, nóng như là nước sôi. Điều gì xảy ra khi bên trong nóng ran và nở ra, còn bên ngoài thì nguội và co lại? Bê tông sẽ nứt. Một vết nứt trên tường nhà là chuyện nhỏ, nhưng một vết nứt trên con đập chắn 39 tỷ khối nước là một bản án tử hình. Nước sẽ len vào, xé toạc vết nứt. Bức tường lúc này sẽ sụp đổ. Một cơn sóng thần nhân tạo sẽ quét sạch các thành phố bên dưới. Hàng chục triệu người sẽ gặp nguy hiểm. Tuyệt đối không được để bê tông bị nứt, và đó là mệnh lệnh. Làm sao để lõi bê tông không bị nóng lên? Các kỹ sư đã biến cả công trường thành một cái tủ lạnh khổng lồ. Họ không trộn bê tông bằng nước bình thường mà họ dùng nước đá. Cát và đá răm trước khi được đưa vào trộn cũng được làm lạnh bằng không khí buốt giá. Thay vì bơm nước lỏng, trạm trộn sử dụng hàng chục ngàn tấn đá viên nghiền nhỏ. Khi máy trộn quay, đá lạnh tan ra, nó vừa cung cấp nước để xi măng đông kết, vừa hấp thụ ngay lập tức sức nóng của những cái phần kia. Và thậm chí trong những ngày hè rất nóng thì toàn bộ khu vực đổ bê tông được phun sương mù lạnh, không gian mờ ảo mát mẻ như mùa đông. Nhưng vậy vẫn chưa đủ, khối bê tông quá dày, đá lạnh bên trong không cứu được lõi. Họ phải dùng đến chiêu cuối cùng, đó là luồn ống nước vào giữa cục bê tông. Trước khi đổ bê tông, công nhân lắp một mạng lưới ống thép mỏng chi chít bên trong, giống như những mạch máu trong cơ thể. Khi bê tông được đổ lấp đầy, người ta lập tức bơm nước lạnh liên tục chạy qua các đường ống này. Nước lạnh chảy vào, hút lấy cái nóng của bê tông rồi chảy ra ngoài. Cứ thế liên tục nhiều tháng trời, hàng ngàn chiếc cảm biến bé xíu được trộn vĩnh viễn trong khối bê tông. Chúng báo nhiệt độ về máy tính trung tâm, nếu chỗ nào hơi nóng lên, máy bơm sẽ tăng tốc độ nước lạnh chạy qua chỗ đó. Nhờ cách tản nhiệt cầu kỳ này, cục bê tông 28 triệu mét khối mới không bị nứt một tẹo nào. Vậy đổ một cục bê tông to như núi thì mang vật liệu đến bằng gì? Xe tải ư? Không thể nào, có dùng hàng vạn xe tải cũng tắc đường và không kịp tiến độ. Đây là lúc các cỗ máy hạng nặng và nghệ thuật vận chuyển lên ngôi. Người ta thiết lập một hệ thống băng chuyền khổng lồ,
những dải băng cao su rộng và dài hàng chục km. Băng chuyền nối thẳng từ mỏ đá trên núi đi vào các trạm trộn. Nó chạy liên tục ngày đêm không nghỉ, không có tiếng còi xe và không có tắc đường, chỉ có đá và cát tuôn chảy như một dòng sông bất tận. Khi bê tông được trộn xong, làm sao thả nó đúng vị trí trên thân đập? Họ dùng những chiếc cầu tháp, rất nhiều cầu tháp khổng lồ. Đây không phải là loại cần cầu xây chung cư bạn hay nhìn thấy ở thành phố, mà là những con quái vật cơ khí. Tay cần của chúng vươn ra dài hàng trăm mét, khung thép to bằng cả cái nhà. Những chiếc cầu tháp này móc vào những thùng chứa bê tông siêu lớn, mỗi thùng lại nặng hàng chục tấn. Chúng nhấc bổng thùng bê tông lên không trung, xoay nhẹ nhàng và thả chúng vào khoảng trống chật hẹp bên dưới. Sai số chỉ tính bằng mm. Bạn có biết nguyên tắc tối kỵ khi đổ bê tông khối lớn là gì hay không? Đó là không được dừng lại. Nếu bạn đổ lớp bê tông đầu tiên, bạn nghỉ ngơi đi ăn cơm, lớp bê tông đó sẽ khô một chút. Khi bạn đổ lớp thứ hai lên trên, hai lớp này sẽ không dính chặt vào nhau. Chỗ tiếp xúc đó gọi là mạch ngừng. Mạch ngừng là điểm yếu, nước có thể rò rỉ qua đó và cấu trúc bị yếu đi. Vì thế nên máy móc không được phép dừng lại và cầu tháp không được phép hỏng. Băng chuyền không được đứt, công nhân phải chia ca làm việc 24/24. Ban đêm hàng vạn ngọn đèn cao áp bật sáng rực cả một khúc sông, trông như một thành phố không bao giờ ngủ. Người ta làm việc nhịp nhàng, tiếng xích sắt của cầu tháp va vào nhau, tiếng máy trộn gầm gừ, xe gòn chạy rầm rập. Đó là một chiến dịch vận tải hậu cần khổng lồ, phức tạp như việc điều quân đi đánh trận, kéo dài đằng đẵng suốt hơn 10 năm trời. Nhưng con đập này khi xây như vậy cũng có những cái giá của nó. Mọi thứ trên đời đều có giá của nó, một cái giá rất đắt. Khi nước dâng cao 175 mét, nó nhấn chìm một diện tích khổng lồ. Hơn 1,4 triệu người đã phải chuyển nhà cửa, ruộng vườn, mồ mả tổ tiên của họ chìm sâu dưới đáy nước lạnh lẽo. Họ phải làm lại cuộc đời ở những vùng đất mới lạ lẫm. Hàng ngàn đền chùa, di tích cổ xưa hàng nghìn năm lịch sử đã vĩnh viễn biến mất dưới lòng hồ chứa. Dù người ta đã cố gắng bóc tách, rời đi những công trình quan trọng nhất, thì phần lớn vẫn phải nằm lại dưới đáy nước. Và cục bê tông cũng làm thay đổi dòng chảy. Cá không còn đường bơi ngược dòng để đẻ trứng, nhiều loài thủy sinh tuyệt chủng, phù sa màu mỡ bị giữ lại phía sau đập, không trôi xuống đồng bằng Châu Thổ được nữa. Đất đai ở hạ lưu kém màu mỡ đi và cửa biển bị sạt lở vì thiếu đất cát bồi đắp. Đó là những vết thương mà tự nhiên và con người phải gánh chịu để đánh đổi lấy dòng điện và sự an toàn trước lũ lụt. Đập Tam Hiệp là minh chứng cho sự bướng bỉnh và vĩ đại của trí tuệ con người. Chúng ta có thể dùng đá lạnh để trộn bê tông, chúng ta có thể dùng những chiếc cầu tháp cao ngất trời để rời núi lấp sông, chúng ta có thể bắt nước phải quay tua bin sinh ra điện, và chúng ta thậm chí có thể làm vòng quay của trái đất chậm lại. Một công trình tuy còn nhiều tranh cãi, nhưng xét về mặt máy móc, kết cấu và tổ chức thi công, nó xứng đáng là một kỳ quan. Cục bê tông ấy sẽ còn đứng đó hàng thế kỷ, lặng lẽ chắn sóng, lặng lẽ phát điện và lặng lẽ chứng kiến sự trôi đi của thời gian. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này, câu chuyện về sự kỳ vĩ của đập Tam Hiệp. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.